Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Tin bàn của mình hiện tại là một con xe điều khiển từ xa, nhưng hôm nay thì mình sẽ không làm về nó. Như tiêu đề các bạn cũng sẽ thấy là chúng ta sẽ làm về hai cái cây đang chớp đèn như thế này. Thì như các bạn cũng đã biết là chúng ta đã gần hết năm 2020 và sắp đến đây chúng ta sẽ có là Noel. Sau Noel là Tết Tây và sau Tết Tây nữa chúng ta sẽ là Tết Ta. Những anh em nào có gấu thì không cần phải lo về những ngày này rồi, có thể đi ra ngoài chơi. Còn những anh em nào mà chưa có gấu thì có thể sắm cho mình hai cái bộ led như thế này để ở nhà quẩy nhạc nha. Và bây giờ mình sẽ thử quẩy nhạc cho anh em xem nó lung linh, và huyền ảo như thế nào nha. Rồi, về cái con này thì mình lấy bên bán linh kiện á. Và đây là video mình chỉ quay lại cái quá trình mà mình gáp cái con này thôi. Còn anh em nào muốn xem về video quá trình gáp đầy đủ và chi tiết dễ hiểu nhất thì các bạn có thể truy cập vào đường link mình phải bỏ ở trong phần mô tả video. Ở bên bán linh kiện họ làm rất là tỉ mỉ rồi. Ở đây thì mình cũng chỉ test theo thôi. Rồi, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu video nha. Hey, yo! Rồi, ở đây thì mình có hai cái bộ cột led nhảy theo nhạc nè. Đây, gồm có led này, hộp này. Rồi. Một cục adapter nguồn.